Phật Pháp Tùy Duyên thân chào các bạn đã quay trở lại với kênh. Hôm nay, nhân ngày 30 tháng 4, tròn 50 năm dân tộc Việt Nam đã giành được độc lập tự do và thống nhất đất nước Bắc Nam, chung một nhà và toàn vẹn lãnh thổ. Việt Nam hùng cường, mạnh mẽ, Việt Nam muôn năm, Việt Nam muôn năm. Hôm nay, kênh Phật Pháp Tùy Duyên xin đóng góp tình cảm chân thành tới tất cả các anh hùng dân tộc Việt Nam máu đỏ da vàng, nhân ngày 30 tháng 4. Đây là những lời nói từ đáy lòng, từ con tim của tôi. Tôi rất tự hào khi là một người con của đất nước Việt Nam và tình yêu non sông đất nước. Phật Pháp Tùy Duyên xin phép được chia sẻ lại những lá thư, những lời nói của các anh hùng dân tộc Việt Nam năm xưa. Đã qua 50 năm nay, vẫn còn lưu giữ và ghi vào lịch sử. Ngay sau đây, xin mời quý vị và các bạn cùng chú ý lắng nghe. Nam Mô A Di Đà Phật. Những lời tạm biệt trong lửa đạn, khi những người con rời xa gia đình để bảo vệ Tổ quốc. Có những cuộc chia ly, không bao giờ hẹn ngày gặp lại. Có những lá thư không kịp gửi về quê nhà. Có những cái ôm lần cuối trong im lặng, vì biết nếu mở lời sẽ khó lòng bước đi được nữa. Đó là thời chiến, thời mà một thế hệ trai trẻ rời bỏ mái nhà thân yêu, cha mẹ già, vợ hiền, con thơ, để ra chiến trường, lấy máu mình tưới cho đất mẹ, lấy thân mình làm thành lá chắn cho non sông. Trong tiếng súng rền vang và khói lửa của chiến tranh, những lời họ để lại là tình yêu, là sự hy sinh, là linh hồn bất tử của một dân tộc hùng cường. Lời người lính gửi mẹ cha: mẹ ơi, con đi không phải vì ham muốn chiến công, mà vì con muốn mai này mẹ có thể ra đồng trong yên bình, không còn nghe tiếng bom rơi. Nếu con không về, đừng khóc mẹ nhé. Hãy mỉm cười vì mẹ đã sinh ra một người con dám hy sinh cho Tổ quốc. Cha ơi, ngày con rời quê, cha nhìn theo mà không nói lời nào. Con hiểu, cha giấu nước mắt vào tim để giữ lòng con vững bước. Con sẽ chiến đấu đến hơi thở cuối cùng để cha có thể sống những ngày bình yên trong ngôi nhà ta đã dựng. Những người lính ngày ấy ra đi chiến trường, không mang theo hành trang gì ngoài tấm lòng hiếu thảo và ý chí sắt đá. Họ không chỉ là người con của Tổ quốc Việt Nam, mà còn là đứa con hiền của mẹ cha, ra đi với cả trăm ngàn thương nhớ gửi về. Lời người lính gửi vợ con: em yêu, anh không thể đưa em đi dạo trên con đường làng hôm nay, vì anh phải đi giữ lấy con đường ấy cho tương lai. Hãy thay anh chăm sóc con, kể cho con nghe rằng cha nó đã chiến đấu để giữ gìn bầu trời bình yên cho hai mẹ con và cho thế hệ sau này. Nếu ngày mai anh không về, xin em đừng đợi nữa. Hãy sống tiếp, hãy hạnh phúc, vì điều cuối cùng anh mong là em và con được sống, được cười trong một đất nước không còn chiến tranh và đau khổ. Con trai của cha, khi con lớn lên, có thể con sẽ thấy ảnh cha trên bàn thờ, nhưng đừng buồn vì cha không mất đi đâu cả. Cha sẽ là ngọn gió nâng bước con đến trường, là ánh mặt trời soi đường cho con khôn lớn. Tình yêu trong thời chiến không êm đềm, không có hoa, không có hẹn hò, nhưng nó vĩ đại ở chỗ người ta dám hy sinh tất cả cho nhau, bằng chính mạng sống của mình, bằng cả một tương lai lẽ ra rất hạnh phúc nếu không có chiến tranh. Lời người lính gửi người yêu, người thân về chính quê hương của mình: em à, thanh xuân của chúng mình là đạn bom và chia ly, nhưng nếu một ngày em thấy hoa nở trên hầm đạn cũ, thì hãy tin rằng đó là nơi anh nằm lại, để hoa được nở, để em được sống trong độc lập tự do. Quê hương Việt Nam ơi, từng giọt máu rơi xuống đất này là lời thề không lùi bước. Nếu con ngã xuống, hãy lấy thân con làm thành một phần đất mẹ, để che chắn cho thế hệ mai sau. Khi người lính ra đi, họ không chỉ gửi lại người thương, họ gửi cả trái tim mình cho mảnh đất cội nguồn Tổ quốc. Với họ, không chỉ là một danh từ mà là một lời thề, dù phải hy sinh cũng nguyện làm lớp đất đầu tiên để tương lai được đâm chồi. Lời người lính khi đối mặt với cái chết:
Tôi không sợ chết, tôi chỉ tiếc những ngày bình yên chưa từng được sống, tiếc bữa cơm gia đình không kịp ăn, tiếng gọi cha ơi chưa từng nghe. Nhưng nếu có chọn lại, tôi vẫn chọn cầm súng, để người khác không phải rơi vào cảnh ấy. Bom đạn có thể giết thân xác tôi, nhưng lý tưởng và tình yêu đất nước thì không ai có thể chôn vùi được. Tôi chết, nhưng Tổ quốc sống. Tôi xa mẹ, nhưng triệu bà mẹ khác không còn phải mất con nữa. Cái chết không làm người lính sợ hãi, điều khiến họ đau lòng là không kìm được thấy đất nước thanh bình. Không được một lần ôm con vào lòng, không kịp nói với vợ một lời yêu thương sau cuối. Nhưng họ vẫn chọn hy sinh vì đó là cách họ yêu nước sâu sắc nhất. Những lời bất tử trong tim dân tộc Việt Nam. Nếu ngày mai này anh không trở về, em hãy thay anh nuôi dạy con nên người, để con biết rằng cha nó đã hy sinh vì một Việt Nam độc lập và tự do. Anh không sợ chết, chỉ sợ quê hương mãi trong lửa đạn, và em suốt đời sống trong nước mắt. Chiến trường khốc liệt, nhưng tình yêu quê hương và gia đình là áo giáp vững chắc nhất của anh. Không có nỗi đau nào lớn hơn khi phải rời xa người thân, nhưng cũng không có vinh dự nào cao hơn khi được ngã xuống cho Tổ quốc trường tồn. Những lời nói ấy không tan vào gió, chúng trở thành tiếng vọng của lịch sử, là lời nhắn nhủ cho thế hệ hôm nay rằng hòa bình là điều thiêng liêng và tự do không bao giờ là món quà có sẵn. Chiến tranh đã qua đi, nhưng những nỗi đau và sự hy sinh vẫn còn đó trong từng trang sử, trong từng hàng bia mộ vô danh. Họ, những người lính năm xưa, đã không trở về, nhưng đã mang lại bình yên cho triệu người. Chúng ta hôm nay được sống trong hòa bình, được yêu thương và mơ ước, chính là nhờ máu xương của họ. Xin cúi đầu tưởng nhớ, xin nghiêng mình biết ơn, và xin giữ mãi trong tim những lời tạm biệt đẹp nhất, cảm động nhất mà một con người có thể để lại giữa thời loạn lạc. Biệt trong lửa đạn, mẹ ơi con đi giữa lửa đạn bom, chỉ mong quê mình không còn khói lửa, để mẹ cha yên vui mái nhà xưa. Cha ơi, ngày tiễn con ra trước ngõ, im lặng nhiều hơn những giọt lệ rơi. Con hiểu tình cha nặng tựa đất trời, gửi vào lưng con cả một đời mong nhớ. Em yêu hỡi đừng buồn, đừng dang dở, nếu mai này anh không kịp trở về, hãy kể cho con, cha nó chẳng hề run sợ trước bom rơi đạn nổ. Con trai nhỏ, nếu một ngày con nhớ, ảnh cha nằm lặng lẽ bên hiên, hãy tin rằng cha vẫn mãi bên con, trong mỗi ánh mặt trời, trong từng ngọn gió. Quê hương đất nước Việt Nam ơi, đất mẹ ngàn đời, đời gió, từng giọt máu rơi cho lúa thêm xanh. Nếu con ngã xuống giữa đường chiến tranh, xin hóa thành tấc đất quê hương yêu dấu. Chiến trường lạnh, xác thân rơi như lá, nhưng tình yêu vẫn sáng mãi trong tim. Anh không sợ chết, chỉ sợ người mình mãi không được sống trong những ngày tự do và hạnh phúc. Nếu mai này em ơi hoa nở, trên hầm sâu nơi xác lính đã nằm, hãy biết rằng đó chính là anh, gieo mầm sống cho quê hương vĩnh cửu. Không nỗi đau nào hơn nỗi chia ly, không vinh quang nào hơn được hiến mình cho đất nước. Một lần ngã xuống, vĩnh viễn và trường sinh, giữa tiếng ru ngàn đời của mẹ Việt Nam yêu dấu. Xin gửi lòng biết ơn tới những người lính năm xưa, những người ấy đã lấy máu xương để viết nên hai chữ hòa bình cho thế hệ mai sau. Chúng ta hôm nay xin đừng bao giờ quên công lao ấy. Nếu bạn cũng trân quý những hy sinh vĩ đại này, nếu bạn cũng muốn cùng mình lưu giữ những giá trị thiêng liêng ấy, hãy nhấn đăng ký kênh để cùng nhau lan tỏa yêu thương, tri ân và niềm tự hào dân tộc Việt Nam. Nam Mô A Di Đà Phật.